Cái gì đây anh em? Keychron Q1 Pro đấy. Thì Q1 Pro này cơ bản thì nó cũng không khác gì nhiều so sánh với cả Q1. Khác nhất là cái vụ là nó có thêm không dây đấy. Và đương nhiên sản phẩm này thì vẫn được phân phối bởi Silicon Z tại Việt Nam rồi. Và nói thật với các bạn là mình cũng không rõ giá con này là bao nhiêu, nên mình cứ sẽ để link phía bên dưới, anh em có thể click vào để mà tham khảo nhé. Thì nói chung hôm nay sẽ là cái video mình unbox cũng như là trải nghiệm cái bản này là bản stock. Còn mình sẽ build nó lại sau. Chứ cảm nhận nhanh của mình là cũng có khá nhiều thứ để mà nói đến đấy các bạn ạ. Thật sự nó là như vậy. Phụ kiện ở phía bên trong thì sách hướng dẫn sử dụng dây chà bá lửa này, một cái Keychron switch các thứ gì này nọ chai này. Ở bên dưới này chúng ta sẽ có thêm những cái món phụ kiện quen thuộc khi mà các bạn mua mấy cái sản phẩm của Keychron, ví dụ như là switch puller, cây cáp puller. Nó cũng có tool ốc các thứ này nọ này, có thêm cái extra gasket này, rồi extra fit phủng các thứ này, có thêm mấy cái nút dành cho Windows. Đó, cơ bản nó là như vậy. Nói gì nói nhưng mà Keychron thì mình đặc biệt thích cái sợi cáp này, cứng cáp, chắc chắn, và cái đầu này cũng là đầu kim loại luôn, nhìn rất là xịn. Thế thành ra là bạn nào mà mua được mấy cái sợi cáp như này về dùng mình thấy cũng ok. Bình thường ở dưới nó sẽ có thêm đầu phụ kiện, bây giờ không làm vì bên dưới nữa tại vì hết ở đây rồi. Đó, thì quy trình unbox chỉ có như vậy thôi. Còn bây giờ sẽ quay trở lại em phím của chúng ta. Video này sẽ là một video unbox nhanh, trải nghiệm nhanh, thế nên là mình cũng sẽ không nói quá nhiều về cái không gian phía bên trong, mà mình sẽ chỉ nói về những cảm nhận phía bên ngoài thôi. Thì cái điểm khác biệt lớn nhất là chúng ta có nguyên một mảng anten ở đây. Đó, nhìn thì có vẻ nhìn nó không có thứ gì nó ấn tượng cho lắm cả, nhưng mà khu vực chỗ này theo như mình được biết nó là khu vực anten đấy các bạn. Và nhờ thế cái con Keychron Q1 này tuy nó là full nhôm CNC hoàn toàn, nhưng nó sẽ giúp các bạn có khả năng bắt sóng Bluetooth một cách tốt hơn. Và như thế cái sự ổn định trong quá trình các bạn sử dụng nó cũng ok hơn rất là nhiều. Thiết kế thì nó không khác gì so sánh với cả con Keychron Q1 bản thông thường. Mình thì đang có ở đây là cái màu gọi là màu gray, có thể nói là như thế. Và các bạn nếu mà soi thật kỹ, không biết khi cố gắng quay thật cận vào thì các bạn thấy cái bề mặt này chúng ta thấy nó sần hơn này. Đó, hoàn thiện của con Keychron Q1 này nó khá giống với cả con Q10 hôm trước mình mới trên tay ấy. Thì mình cảm nhận được thấy luôn đấy là cái bề mặt này là Keychron hoàn thiện, không mịn được giống như những con Q1, Q2, Q3 trước đây mà mình từng trải nghiệm. Thậm chí là cái kiểu như thế này mà ở cái phiên bản màu này nó màu hơi sáng thì thậm chí nó còn lộ hơn rất là nhiều. Và cái cảm giác cái nhìn chưa được thuận mắt cho lắm. Không biết là do đổi phôi nhôm hay là do đổi cái quy trình hay là đổi xưởng như thế nào thì mình không rõ. Nhưng mà tổng thể thì đây là một cái vấn đề mà mình nghĩ là các bạn cũng nên biết chứ cứ quyết định có mua nó hay là không. Đấy, cái thiết kế còn lại thì hoàn toàn tương tự như là Keychron Q1 thôi. Cũng có 8 con ốc ở đây tháo ra các thứ thôi. Hay là những cái liên quan đến daughterboard hay là những cái công tắc gạt như thế này thì nó lên trên cái phần top, nên là tháo ra nó cũng không khác gì nhiều đâu. Ok. Có một cái khác biệt nữa, đó là cái cây cáp đi kèm. Thì trước đây là bên Keychron sẽ sử dụng là gì nhỉ? MDA hoặc là cái OSA. Còn bây giờ thì đây là KSA các bạn ạ. K ở đây hình như viết tắt của Keychron SA. SA tức là nó cao. Thì cảm nhận của mình là nó cũng khá tương đương với cái SA tiêu chuẩn. Tuy nhiên thì nó có hơi khác đi một chút xíu ở một vài những cái hoàn thiện bề mặt. Ví dụ như cái nhựa này là nó nhựa PVT. Cái phông chữ cũng làm thì khác đi một chút xíu, và cái bề mặt này làm rất là nhám. Đấy, không biết các bạn thấy sao, nhưng mà cái kiểu nhám như thế này thì nó cũng sẽ cho cái cảm giác typing feel, đầu ngón tay lên cái cây cáp nó cũng ok hơn rất là nhiều. Và người thích người không thích nên mình cũng sẽ không bàn về yếu tố này quá nhiều. Được cái là nó cao các bạn ạ. Và nó cao như thế này thì mình tin chắc là đối với nhiều anh em sẽ chưa chắc đã quen. Nhưng mà một khi đã gõ quen rồi thì cuốn lắm. Cũng như mình có một thời gian mình gõ SA cuốn lắm. Thật, gõ SA quen xong về lại Cherry thế nó hơi củ chuối. Nhưng sau một thời gian dài thì mình vẫn về lại Cherry hết thôi. Đấy, ok. Rồi, giờ đến một vài những cái liên quan đến phím này. Thì nó là không dây nên chúng ta sẽ có một cái công tắc gạt ở đây chuyển sang chế độ Bluetooth. Thì con này có LED RGB full phím đấy các bạn nhé. Và LED này thuộc dạng khá là sáng. Đây, đèn đang đánh rất là gắt luôn cho các bạn vẫn có thể nhìn thấy được này. Và khi mở LED lên thì các bạn sẽ thấy đấy, nó sẽ vẫn hơi hở cái chân switch một tí. Đó, và hơi hở chân switch này là còn là LED mạch xuôi nữa, thế nên là nó sẽ hắt vào mặt các bạn. Đấy, cảm thấy như thế nào thì tùy anh em cảm nhận thôi chứ mình không chia sẻ quá nhiều. Rồi, còn nói về switch thì cái phiên bản mình đang sử dụng ở đây nó là phiên bản Brown.
Và nhìn thật kỹ ở đây thì nó có cái logo Keychron, tức là cái switch này là của Keychron luôn. Cái khớp thì mình thấy là nó rõ hơn hẳn so sánh với GAT với cả Cherry. Tuy nhiên thì anh em nên mua phiên bản linear. Ok, sau cái hot swap chắc chắn là 5 pin rồi, mấy cái đấy thì chả cần nói nhiều. Bây giờ còn 3 pin nữa thì ối rồi, đỡ làm sao nổi. Đó. Rồi, thế thì những cái yếu tố liên quan đến switch các thứ như này thì mình cũng không nhận xét gì nhiều, tại phần lớn anh em về cũng sẽ thay thôi. Mình lát nữa cũng sẽ sound test để cho anh em nghe thử âm thanh các thứ nó như thế nào. Còn để mà nói về một trong những cái thứ khác ạ, đấy là con phím này nhún. Các bạn nhìn này, nhún này. Thôi tắt cái led đi, nhìn khó chịu quá. Nhún này. Đấy, thấy không? Thêm nữa, nó hơi sộc sạch cái lòng của chúng ta. Mình có cảm giác là nó hơi sộc sạch một tí. Đó, thấy không? Nói chung là gasket thì cái này nó cũng khó tránh. Nhưng mà thế này ít ra cũng mong muốn là phải thay đổi, hoàn thiện hơn tí xíu. Hoặc là khi mà các bạn build con phím này lại thì các bạn cũng sẽ cần phải fix đi đôi chút, fix đi một vài thứ. Và một cái nữa đó là cái sự ổn định mình cảm giác là chưa thực sự được đồng đều cho lắm. Đó. Không, nhưng mà những cái này thì mình có thể fix được, không vấn đề gì nhiều. Mấy cái này thì mình mod được thôi, không sao. Và có một sự thay đổi nữa, đấy là ở cái phiên bản này thì Keychron theo như mình được biết là đã sử dụng cái plate PC. Và đúng rồi, đấy, plate PC của chúng ta là màu đen. Bởi sao mình biết nó là PC? Các bạn nhìn xuyên trong suốt xuống phía bên dưới cái thân chỗ thanh ngoài các bạn sẽ thấy này. Đó, thấy chưa? Đó, PC. Và đấy cũng là một trong lý do khiến cho con phím này nó cũng lại nhún hơn một tí xíu nữa. Đấy, trước đây dùng plate nhôm, plate thép gì đó thì nó cứng hơn, nhưng con này thì không. Chúng ta nói với PC. Còn tiếp theo nói về cái start stop này. Đó, PCB mount nha. Nhưng mà stop này thì thật sự là nó khá tệ. Khá tệ đấy, là mình có nói giảm nói tránh rồi đấy. Ok, không sao. Chúng ta sẽ xử lý lại cái này. Cái này thì xử lý được, không vấn đề gì nhiều. Đó. Và các bạn ấy thấy tem thì cũng không dán vào những cái vị trí con ốc như thế này. Nên là nếu như anh em có nhu cầu muốn review lại để mà chúng ta sử dụng thì vẫn ok thôi. Quan trọng là anh em đừng có phá phách gì mạch phía bên trong, thì theo như mình biết là Keychron vẫn sẽ nhận bảo hành hết cho các bạn, không phải lo. Mà thật ra là Keychron cái vấn đề gọi là bị lỗi lầm phải bảo hành thì mình thấy nó khá là ít. Rất ít anh em kêu ca về những sản phẩm của Keychron, cho dù là V10, V1, V2 hay là mấy con K hay là mấy con Q đều rất là ok luôn. Đó. Thì đây, một cái yếu tố nữa là vang hay là không thì có nha các bạn nhé. Ok, cũng có vang nhá. Tuy nhiên thì khi mình trải nghiệm được khá nhiều những con đắt tiền hơn mà nó cũng vẫn vang thì bây giờ mình thấy nó cũng bình thường rồi. Bên đầu vang đấy là đặc trưng, signature mà tạo quả âm thanh hay ho hơn thì sao. Ok, thôi. Giờ đi vào sound test và kết thúc video nha anh em. Kết nối Bluetooth nha các bạn. Bluetooth đấy. Thôi sound test như này